Hi Buddy, để trở thành người vẽ Blender 3D chuyên nghiệp, bạn không thể không biết đến các phím tắt trong Blender. Do vậy, hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn những phím tắt thông dụng trong Blender. Để xem đối tượng ở dạng lưới, bạn nhấn phím Z. Nếu bạn không có bàn phím numpad thì bạn làm theo mình để nhấn được các số trên bàn phím nhé. Bạn nhấn vào File, chọn User Preferences, nhấn vào Invert, đánh tích vào Emulate Numpad và nhấn Cell User Setting. Để nhìn đối tượng từ trên xuống hay còn gọi là Top, bạn nhấn phím số 7. Ngược lại, để nhìn đối tượng từ dưới lên hay còn gọi là Bottom, bạn nhấn tổ hợp phím Ctrl 7. Để nhìn đối tượng từ bên phải qua hay còn gọi là Right, bạn nhấn phím 3. Ngược lại, để nhìn đối tượng từ bên trái qua hay còn gọi là Left, bạn nhấn tổ hợp phím Ctrl 3. Hoặc bạn có thể chọn ở đây. Góc nhìn mặc định trong Blender là phối cảnh, nghĩa là đối tượng ở xa thì sẽ nhỏ hơn đối tượng ở gần bạn. Còn góc nhìn trực quan là các đối tượng này sẽ bằng nhau từ cùng một góc nhìn. Để chuyển qua lại giữa hai góc nhìn này, bạn nhấn phím số 5. Để thấy rõ sự khác biệt giữa hai góc nhìn này, bạn hãy chuyển về các góc nhìn như trái, phải, trên, dưới. Đây là góc nhìn phối cảnh nên bạn có thể thấy được hình vuông phía sau của khối lập phương này. Còn đây là góc nhìn trực quan nên bạn không thể thấy được hình vuông phía sau như ban nãy. Giả sử bạn có hai vùng làm việc, bạn muốn phóng to vùng làm việc, thì bạn để trỏ chuột vào vùng làm việc cần phóng to và nhấn tổ hợp phím Shift Space. Để trở lại ban đầu, bạn nhấn tổ hợp phím Shift Space lần nữa. Để chuyển sang chế độ Edit Mode, bạn nhấn phím Tab. Và bạn muốn chuyển ngược lại thì bạn nhấn phím Tab lần nữa. Hoặc bạn có thể chọn ở đây. Phím A sẽ là Deselect On hoặc Select On, bỏ chọn tất cả hoặc chọn tất cả. Trong chế độ Edit Mode, tổ hợp phím Ctrl Tab sẽ là Message Select Mode, cho phép bạn chọn đỉnh, cạnh, mặt của đối tượng. Hay bạn có thể chọn ở đây, đỉnh, cạnh, mặt. Bạn nhấn vào đỉnh, cạnh, mặt của đối tượng để chọn, hoặc nhấn phím C và lăn bánh xe chuột để tăng giảm độ rộng của vùng chọn. Sau đó click vào vùng mà bạn muốn chọn. Để bỏ vùng chọn khi đang chọn, bạn nhấn giữ tổ hợp phím Shift C và click vào vùng muốn bỏ chọn. Hoặc đè bánh xe chuột và di chuyển đến vùng mà bạn muốn bỏ chọn. Và nhấp chuột phải để kết thúc lệnh. Để quay trở lại, bạn nhấn tổ hợp phím Ctrl Z. Để xét tọa độ của con trỏ, bạn nhấn tổ hợp phím Shift S là lệnh Snap. Ví dụ trong quá trình vẽ, bạn làm cho con trỏ rời khỏi vị trí trung tâm và bạn muốn xét nó về vị trí trung tâm, bạn nhấn
bạn nhấn tổ hợp phím Shift S và chọn Cursor to Center. Tương tự, bạn muốn con trỏ về vị trí trung tâm của mặt này thì bạn sẽ chọn mặt trước và nhấn tổ hợp phím Shift S, chọn Cursor to Selected. Trong chế độ Object Mode, tổ hợp phím Shift A sẽ là lệnh F. Để copy đối tượng, bạn nhấn tổ hợp phím Shift D. Để xóa đối tượng, bạn nhấn phím X và chọn Delete. Để di chuyển đối tượng, bạn nhấn phím G. Nếu bạn muốn di chuyển theo một trục nào đó thì bạn nhấn thêm tên của trục đó. Ví dụ, di chuyển trục X, bạn nhấn thêm phím X. Di chuyển theo trục Y, bạn nhấn thêm phím Y. Di chuyển theo trục Z, bạn nhấn thêm phím Z. Nếu bạn muốn di chuyển theo hai trục tọa độ thì bạn hãy khóa trục tọa độ còn lại bằng cách nhấn tổ hợp phím Shift và tên trục cần khóa. Ví dụ, bạn muốn di chuyển đối tượng này theo hai trục X, Y. Đầu tiên bạn nhấn phím G để di chuyển. Sau đó bạn nhấn tổ hợp phím Shift Z để khóa trục Z lại. Tương tự, nếu bạn muốn di chuyển đối tượng này theo hai trục Y, Z thì bạn nhấn phím G để di chuyển và nhấn tiếp tổ hợp phím Shift X để khóa trục X lại. Để xoay đối tượng, bạn nhấn phím R. Ví dụ, bạn muốn xoay đối tượng quanh một trục tọa độ nào thì bạn nhấn thêm tên trục đó vào. Ví dụ, bạn muốn xoay đối tượng này quanh trục X thì bạn nhấn phím R và nhấn thêm phím X. Để scale đối tượng, bạn nhấn phím S. Bạn muốn scale đối tượng theo một trục tọa độ nào đó thì bạn nhấn thêm tên trục tọa độ đó vào. Ví dụ, bạn muốn scale đối tượng này theo trục Y thì bạn nhấn phím S, sau đó nhấn tiếp phím Y. Nếu bạn muốn scale đối tượng theo hai trục tọa độ thì bạn khóa trục tọa độ còn lại trong ba trục tọa độ. Ví dụ, bạn muốn scale đối tượng này theo hai trục X, Z thì bạn nhấn phím F và nhấn thêm tổ hợp phím Shift Y để khóa trục Y lại. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình nhé. Hẹn gặp lại bạn ở video kế tiếp về các phím tắt thông dụng trong Blender phần 2.